Top game mobile sinh tồn kiểu xây dựng chế độ nhiều người chơi nhất 2022. Chào mừng anh em đã quay trở lại với Sub Game. Có bao giờ anh em từng nghĩ sẽ đích thân trải nghiệm qua cái cảm giác thế giới này là của bố mày? Nhìn trên, nhìn dưới, nhìn trong nhìn ngoài, nhìn trái nhìn phải, cả hành tinh này chỉ có mình là con người. Ok, nếu như anh em nào đã từng có những suy nghĩ như vậy thì đến với video hôm nay là anh em đến đúng chỗ rồi đấy. Bởi vì chẳng cần đi đâu xa, chẳng cần có xe tay ga, chỉ cần một chiếc điện thoại, anh em đã có thể trải nghiệm cái cảm giác sinh tồn một mình ở trong vũ trụ này. Hãy cùng Sub Game đi một vòng quanh vũ trụ từ hàng triệu năm trước đến cả tương lai trong top game sinh tồn kiểu xây dựng chế độ siêu hot, nhiều người chơi nhất năm 2022 ngay sau đây nha. Mở đầu là tựa game sinh tồn thế giới mở xây dựng sáng tạo có 102 với giải thưởng trò chơi điện tử nhiều người chơi nhất trên thế giới với cái tên Minecraft. Thực tế mà nói thì không có gì phải bàn cãi khi đứng đầu danh sách trong top game xây dựng sinh tồn nhiều người chơi nhất hiện nay là một tựa game rất chi màu mè và không dành cho người ghét hình vuông này. Minecraft được phát hành cách đây 11 năm bởi Mojang Studio, Xbox Game Studio, Sony Interactive Entertainment. Điều làm cho Minecraft trở nên đặc biệt cho tới giờ đó chính là về phần đồ họa. 100% mọi thứ ở trong game đều là khối vuông. Anh em nghĩ rằng đây là trò chơi dành cho trẻ con ư? Không hề nha, vì chính phần đồ họa là những khối vuông đã mang lại cho Minecraft lại khả năng sáng tạo gần như là bất tận. Game có hai chế độ chơi chính, đó là chế độ sinh tồn và sáng tạo. Nhiệm vụ chính của sinh tồn đó là tìm, chế tạo những nhu yếu phẩm cần thiết cho việc sinh tồn của mình. Anh em có thể xây nhà, làm vườn hoặc bất cứ thứ gì anh em muốn. Còn về sáng tạo, chế độ này sẽ cung cấp cho anh em vô hạn tài nguyên để làm bất cứ thứ gì mình thích, xây dựng mọi thứ từ nhà cửa, đường phố, xe cộ, vân vân. Thậm chí có rất nhiều game thủ ở Việt Nam đã rất thành công khi tái hiện lại thành phố nổi tiếng ở trên khắp thế giới. Một điều đặc biệt ở Minecraft là nếu anh em có quá chán với hai chế độ có sẵn kia thì có thể sáng tạo ra chế độ chơi của riêng mình hoặc sử dụng chế độ chơi được gọi là mod do những game thủ khác tạo ra. Mặc dù ra đời đã 11 năm nhưng Minecraft vẫn là một cái tên đình đám trong làng game. Một phần vì đây là game sáng tạo, một phần là vì cái cảm giác mới mẻ khi chơi game. Các game thủ có thể thỏa sức sáng tạo làm theo ý mình muốn mà không hề bị gò bó, bắt buộc theo bất cứ một thứ gì có sẵn. Cái tên tiếp theo sánh ngang cùng với Minecraft mà có khi còn nhỉnh hơn về đối tượng người chơi, thậm chí là một tựa game được xếp vào hàng kinh điển của thể loại sinh tồn, đó chính là ARK Survival Evolved Mobile. ARK là tựa game sinh tồn nhập vai lấy bối cảnh một hòn đảo thời kỳ khủng long cùng những sinh vật khổng lồ hết sức hùng mạnh. Độ chân thực và hoàn mỹ của game đã đạt đến đỉnh điểm khi xóa nhòa mọi ranh giới giữa game và đời thực. Có một điều đáng lưu ý với anh em là phiên bản ARK Mobile đòi hỏi rất cao về phần cứng, chỉ tương thích với những mẫu điện thoại mới được ra mắt trong khoảng 2 năm nay. Đây có lẽ là cái giá phải trả khi game thủ muốn trải nghiệm hoàn chỉnh một tựa game đồ sộ từ PC và console cho chiếc điện thoại nhỏ xíu trong lòng bàn tay. Với việc được đầu tư kỹ lưỡng cả về nội dung lẫn đồ họa, thế giới trong game thật sự rất chi tiết với nhiều nguồn tài nguyên khác nhau. Đây có lẽ là lý do mà sau một thời gian dài phát hành, trò chơi vẫn sở hữu một lượng cộng đồng game thủ lớn mạnh. Một ưu điểm khác của trò chơi đó là nó được hỗ trợ cả tiếng Việt, chắc chắn sẽ giúp rất nhiều cho các game thủ. Cảm giác thỏa sức săn bắt, huấn luyện, chiến đấu với những chú khủng long to lớn, thu thập nguyên liệu để chế tạo vũ khí, xây dựng nhà cửa, tạo ra các công cụ cần thiết. Điều cơ bản nhưng cũng được coi là quan trọng nhất chính là làm sao để sinh tồn. Hãy đến với ARK để trải nghiệm nha anh em. Nếu như anh em đã chán cái cảm giác đấm nhau toác đầu với bọn khủng long to xác thì hãy cùng Sub Game ra biển với tựa game có tên Grand Survival Raft Adventure. Raft Adventure tuy không xây dựng một nền đồ họa tối tân như những tựa game bom tấn cùng thể loại khác, nhưng lối chơi của nó vẫn được đánh giá rất cao bởi cộng đồng game thủ với số điểm lên đến 4,5 trên 5 sao trên CH Play. Khởi đầu, anh em sẽ có một chiếc bè trôi dạt lênh đênh trên biển và nhiệm vụ của anh em là phải cố gắng thu thập thật nhanh những vật dụng cần thiết trên mặt biển trước khi bị lũ cá mập tấn công. Hơn hết, game càng ở cấp bậc cao sẽ càng phải trang bị nhiều kỹ năng chế tạo vũ khí lẫn xây dựng căn cứ, sẵn sàng đối diện với những thử thách to lớn hơn. Điểm cộng lớn nhất của Grand Survival Raft Adventure đó chính là có một nền đồ họa tươi sáng và không hề chứa những hình ảnh kinh dị hay đáng sợ nào. Vậy nên, trò chơi này sẽ phù hợp cả với những game thủ nhỏ tuổi. Về lối chơi, tuy vẫn có những cảnh chiến đấu, nhưng game lại đề cao về khả năng thu thập và chế tạo đồ vật hơn. Điều này giúp cho game duy trì chủ đề chính của mình đó là sinh tồn, chứ không bị láng sang chiến đấu như một số cái tên khác. Nếu là người chơi hệ mê sinh tồn và xây dựng thì có lẽ đây là một tựa game cực kỳ phù hợp với anh em đấy. Cùng tiếp tục với danh sách với tựa game có tên Doorstep Pocket Edition. Nếu là người yêu thích những tựa game xây nhà và thám hiểm thì đây là một lựa chọn khá hay. Nhiệm vụ của anh em ở trong Doorstep đó là di chuyển và nhặt những vật phẩm xung quanh có thể sử dụng được để sống sót và sau đó sẽ sử dụng chúng để chế tạo thành các vật phẩm có lợi cho cuộc chiến đấu sinh tồn này. Tuy nhiên, khi đã bước chân vào thế giới của Doorstep, anh em hãy chú ý sự cân bằng giữa việc thu thập vật liệu để xây dựng căn cứ, chế tạo vật phẩm và khám phá thế giới xung quanh. Vì ngay tại Doorstep, anh em tha hồ lựa chọn chơi theo chế độ cốt truyện hoặc chọn chế độ multiplayer. Doorstep là tựa game sinh tồn đồ họa 2D vẽ tay độc đáo, sắc nét với phần giao diện được thiết kế đơn giản, khả năng tương thích tốt trên điện thoại, cùng với phong cách chơi mới lạ khi bị lạc ở một nơi u ám và đầy rẫy những mối nguy hiểm xung quanh, đảm bảo sẽ kích thích trí tò mò và mong muốn khám phá ẩn sâu ở trong mỗi game thủ.
Vậy thì có nhân dư gì mà không thử tải game để trải nghiệm ngay đi. Một lưu ý nhỏ cho anh em, đây là một tựa game được phát hành ở trên cả CH Play và App Store, nhưng game là một phiên bản trả phí. Để có thể chơi game, anh em sẽ phải bỏ ra tầm giá 2 cốc cà phê cho một lượt tải. Đứng thứ 5 trong danh sách game sinh tồn xây dựng ngày hôm nay, đó là một tựa game vô cùng quen thuộc với cái tên X Survival Open World Sandbox. Nếu anh em cảm thấy đồ họa của tựa game mobile sinh tồn đầu tiên đó là Minecraft có vẻ hơi trẻ con, hay chỉ đơn giản là không thích gameplay với góc nhìn từ trên cao xuống, thì X Survival Open World Sandbox của Free Squad Game sẽ là một sự lựa chọn khá hấp dẫn. Vào game, anh em sẽ là thành viên của một phi hành đoàn vừa hạ cánh xuống một hành tinh mới có khí hậu gần tương tự như với trái đất. Với những dụng cụ công nghệ tiên tiến, hãy bắt đầu xây dựng một cuộc sống mới cho nhân loại ở hành tinh này. Tuy nhiên, hành tinh này có một nhược điểm đó là thường xuyên xảy ra bão cát, nhấn chìm nhà cửa. Vậy nên, hãy nhớ chuẩn bị tinh thần để dọn dẹp thường xuyên nha. Nói một cách công bằng thì X Survival Open World Sandbox là một sự lựa chọn phù hợp cho những người mới tập chơi thể loại sinh tồn, bởi vì dường như trong game có rất ít thử thách cần phải đối đầu. Và với những anh em nào đã từng chơi thử qua tựa loại game Survival, có thể sẽ cảm thấy bối cảnh ở trong game hơi sơ sài và có quá nhiều khoảng trống nên dễ bị nhàm chán. Tuy nhiên, nếu anh em chỉ đơn giản là thích xây nhà, game giải trí thay vì chiến đấu hay quái vật thì đây vẫn là một sự lựa chọn tuyệt vời. Anh em thân mến, với 5 tựa game sinh tồn nhưng lại có 5 môi trường và cách sinh tồn khác nhau vừa rồi vẫn chưa làm hài lòng được anh em. Nếu anh em cảm thấy sinh tồn giữa một khu rừng hay một vùng biển với nhiều tài nguyên là một công việc quá nhàm chán thì có lẽ chúng ta nên tăng độ khó một chút với một vùng tuyết phủ băng giá quanh năm. Và xin giới thiệu đến với anh em tựa game có cái tên Siberian Survival Cold Winter 2 của Taiga Game. Trong game, anh em sẽ vào vai một người sống sót sau vụ tai nạn tàu hỏa và thấy mình ở giữa cánh rừng Siberian. Ngoài cái lạnh thấu xương, khu rừng đầy tuyết trắng này còn có rất nhiều loài động vật hung hãn, nhưng đó cũng là một cơ hội để tìm thấy thức ăn và nước uống. Nói thì đơn giản, nhưng trước hết thì hãy đứng lên tìm gỗ để đốt lửa ngay đi, nếu không thì cái lạnh tê tái này sẽ cướp đi mạng sống của anh em ngay tập đầu đấy. Việc khai thác điều kiện môi trường lạnh giá của Siberian Survival Cold Winter 2 được xem là một bước đột phá của thể loại game mobile sinh tồn, mang đến một làn gió mới cho thể loại game này. Về đồ họa, tuy được thiết kế bằng công nghệ Unity, nhưng cách thiết kế và bối cảnh lại có một chút sơ sài, dường như nhằm mục đích khiến tựa game có dung lượng thấp hơn để tương thích với nhiều mẫu điện thoại hơn. Vì thế, ngoài chủ đề sinh tồn xây dựng thì có một điểm cộng lớn là dung lượng của game cực thấp, nhưng chiếc điện thoại của bắp nhất cũng vẫn chơi mượt mà. Một điểm sau game trải nghiệm qua và không thích ở trò chơi này lắm, đó chính là việc game sở hữu góc nhìn thứ nhất. Điều này không những không khiến trò chơi trở nên chân thực hơn mà ngược lại làm lộ điểm yếu về cách xây dựng bối cảnh. Tuy nhiên thì game hiện tại cũng chỉ được phát hành ở trên iOS, để anh em hay Android có thể trải nghiệm bằng cách khác nha. Cơ mà nếu Siberian Survival Cold Winter 2 chưa chinh phục được anh em thì hãy đến với tựa game có tên Last Day on Earth Survival. Lý do tựa game xuất hiện trong danh sách này trước hết bởi vì nó được lập trình theo hình thức mobile multiplayer cho phép nhiều người chơi, quá thích hợp để chơi cùng với bạn bè. Bối cảnh ở trong game cũng là thế giới kinh hoàng nơi mà zombie ngự trị. Tuy nhiên, khác biệt thấy rõ là đồ họa và nhiều điểm khác sau đây. Ngay khi vào game, anh em sẽ được giới thiệu và nắm bắt chi tiết không gian chiến đấu. Game thiết lập nhiều địa điểm với mức độ nguy hiểm cao thấp khác nhau để thử thách khả năng quan sát và xử lý tình huống của từng game thủ. Không chỉ có vậy, game cũng cho phép người chơi tận dụng tài nguyên có sẵn để tạo ra những thứ vũ khí cần thiết cho cuộc hành trình sinh tồn. Càng nâng cao cấp độ, trang bị vũ khí của anh em sẽ càng được cập nhật đa dạng. Ngoài ra, công việc cần làm cũng là xây nhà, nâng cấp tường bảo vệ để ngăn chặn zombie tấn công. Thêm vào đó, để cuộc hành trình trở nên thú vị hơn, game còn phát triển và cho phép người chơi đồng hành cùng với thú cưng. Chúng sẽ cùng chiến đấu cũng như hỗ trợ để thu thập chiến lợi phẩm. Và đương nhiên là chơi game sinh tồn thì nên có đồng đội. Hãy tìm đến thành phố trong miệng núi lửa để gia nhập bang hội, thực hiện nhiệm vụ nhóm để nâng cao độ khó lên nha. Anh em thân mến, với những tựa game sinh tồn ở trên biển, trên đảo hoang, nếu chỉ có một mình thì quá là nhàm chán và đơn giản. Nhưng nếu sinh tồn trên thế giới hải tặc thì lại có dễ dàng. Hãy chọn ngay cho mình tựa game Munity Predator Survival RPG. Anh em sẽ tìm ra ngay câu trả lời. Để sống sót ở trong game, không chỉ cần thu thập thức ăn, xây dựng căn cứ mà còn phải đóng góp sức mình cho một con tàu để phát triển thành chiến hạm. Nếu quyết định trải nghiệm, hãy nhớ rằng hòn đảo nơi anh em cư ngụ không hề an toàn. Tai họa từ thú hoang và kẻ thù cũng chính là những người chơi trực tuyến khác luôn rình rập. Được thiết kế với đồ họa 3D tân tiến và dàn âm thanh sống động sẽ đưa anh em đến với cảm giác như đang phiêu lưu ở trên đảo hoang một cách chân thực nhất. Dù chỉ là game mobile, nhưng đây thực sự là tuyệt phẩm đáng trải nghiệm. Thêm một điểm cộng nữa là ở trong Unity Predator Survival RPG có đầy đủ nguyên vật liệu phong phú, vật phẩm ấn tượng và chức năng đa dạng, giúp cho game thủ có thể dễ dàng thiết kế được những món đồ cần thiết. Hơn hết, anh em sẽ không thể nào đo lường trước được những diễn biến tiếp theo ở trong câu chuyện sẽ diễn biến như thế nào đâu, nên là hãy tải về và trải nghiệm ngay thôi. Tiếp tục với tựa game có tên Crashland. Sẽ ra sao nếu anh em đang là một shipper nổi tiếng đình đám trong giới ship hàng xuyên vũ trụ và trong chuyến giao hàng quan trọng lại bị tấn công bất ngờ? Mắc kẹt trên hành tinh xa lạ và tạm biệt công việc shipper, anh em sẽ phải thu thập các loại nguyên liệu để sinh tồn và chống lại những kẻ thù hung ác ở trên hành tinh lạ này. Hãy yên tâm là anh em không chỉ có một mình mà sẽ gặp gỡ rất nhiều người bạn mới trên hành tinh này và cùng họ xây dựng căn cứ chống lại những kẻ xấu luôn rình rập.
Và để sinh tồn thì việc quan trọng nhất đó là chế tạo các loại trang bị như vũ khí, giáp. Những món trang bị này sẽ kèm theo các chỉ số để giúp tăng thêm khả năng sinh tồn cũng như kỹ năng chiến đấu của từng game thủ. Điểm cuối cùng lưu ý cho anh em đó là Crashland là tựa game được phát triển trên cả App Store và CH Play nhưng là phiên bản trả phí. Để có thể chơi được game thì anh em cần phải chi trả một cái giá là tầm 2 bát phở cho một lượt tải. Nó cũng là hợp lý thôi, vì muốn có game hay để chơi thì cần phải bỏ tiền ra, chứ miễn phí thì nó lại tầm thường quá. Và tựa game cuối cùng ở trong danh sách ngày hôm nay đó là tựa game với cái tên quen thuộc Mini World, lại là suy nghĩ game của trẻ con. Vậy anh em đã từng tạo lập cho mình một đế chế hùng mạnh ngay ở trong tựa game con nít này chưa? Nếu chưa thì hãy trải nghiệm ngay đi. Mini World là tựa game có đồ họa và lối chơi tương tự như Minecraft huyền thoại. Loại game kích thích sự tư duy, sáng tạo và đặc biệt là phù hợp với cả trẻ em và người lớn. Giao diện game dễ hiểu và dễ điều khiển. Bên trái là joypad để di chuyển nhân vật, bên phải là các phím tác động như chạy, nhảy, tấn công và kỹ năng. Game có hệ thống vũ khí và các vật dụng bảo vệ đa dạng. Anh em chỉ việc đi tìm các nguyên liệu để chế tạo ra chúng. Nguyên liệu càng hiếm thì chế tạo ra được đồ chơi càng mạnh và ngầu. Nếu chơi ở chế độ nhiều người chơi thì có thể cùng nhau xây dựng một đế chế, cùng nhau hỗ trợ để sống sót và đẩy nhanh quá trình xây dựng. Đồ họa dạng 3D tương tự như Minecraft nhưng vẫn có màu sắc tươi sáng và dễ thương hơn. Anh em vẫn hoàn toàn được thỏa sức sáng tạo, xây dựng kiến trúc trong mơ của mình. Nhạc nền nhẹ nhàng, du dương giúp tạo cảm giác trở nên thoải mái hơn khi chơi. Và trên đây là những tựa game sinh tồn kiểu xây dựng chế độ ở trên nền tảng mobile. Dù không còn mới lạ nhưng rất đáng để trải nghiệm. Anh em sẽ lựa chọn thế giới nào để bắt đầu trong cuộc phiêu lưu sinh tồn của mình. Chúc anh em sống sót vui vẻ. Video đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo. Bye anh em.